Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ bắt đầu làm về một chủ đề mới toanh luôn. Mình đặt tên đó là cà khịa ISO. Với các video làm về chủ đề mới này, Lala Plus sẽ dùng tiêu chuẩn ISO để đi cà khịa các vấn đề, sự việc nổi bật trong cuộc sống. Dưới góc nhìn ISO, các vấn đề sẽ được hiện lên một cách cực kỳ thú vị mà logic dã man ngột ngạt luôn. Nào, mình cũng bắt đầu luôn nha. What we do here is go back, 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 back. Dạo gần đây, báo chí có nói đến vụ mua nước ở ngoài cổng trường nhưng lại uống nhầm axit mọi người ạ. Vào ngày 26 tháng 6 tại Quảng Ninh, tai nạn xảy ra với một cháu bé 11 tuổi. Khi cháu mua nước ở cổng trường sau bữa ăn sáng, người bán hàng vô ý đã đưa nhầm một chai dung dịch axit sulfuric nạo loãng loại rửa ác quy ấy, cho cháu thay vì loại nước uống thông thường, khiến cháu phải nhập viện vì uống phải axit. Theo giải thích của người bán hàng thì do con trai của người bán hàng làm nghề sửa chữa máy nổ, máy bơm, thế nên là phải tích trữ axit sulfuric loãng trong nhà để rửa ắc quy và phục vụ công việc. Thông tin chi tiết vụ việc mọi người có thể tham khảo các kênh tin tức ở rất nhiều trên mạng. Trong video này chúng ta sẽ phân tích dưới góc nhìn ISO để xem tổ chức, tức là người chủ bán hàng này, đã vi phạm các điều khoản nào của ISO, rồi cùng đi tìm nguyên nhân gốc rễ và cuối cùng giúp họ đưa ra đối sách, hành động khắc phục và sửa chữa phù hợp theo đúng tiêu chuẩn ISO 9001 nhé. Các bạn cũng đã biết về tiêu chuẩn ISO rồi, rất dài và rộng, cho nên mình sẽ tập trung vào những điều khoản chính có ảnh hưởng quan trọng trực tiếp đối với tình huống và vấn đề của chúng ta. Đầu tiên, làm gì thì làm, chúng ta phải biết và clear rõ ràng bối cảnh tổ chức 4.1 đã. Tổ chức chúng ta đang nói đến ở đây là gia đình của bán nước này. Mình sẽ đặt là tổ chức bán nước ABC. Có cơ cấu tổ chức là mẹ và con trai, ngoài ra các thành viên khác. Tổ chức hoạt động với quy mô nhỏ với hai hình thức kinh doanh chính, hai process lớn để tạo ra thu nhập, đó là: một, bán tạp hóa, bán nước tại cổng trường. Chủ quản quá trình, process owner là người mẹ. Quá trình thứ hai đó là sửa chữa máy bơm, các thiết bị và trong đó có sửa chữa ắc quy liên quan đến việc sử dụng axit loãng. Chủ quản của quá trình này, process owner, là người con trai. Bước tiếp theo, chúng ta vẽ các sơ đồ tuần tự các quá trình nhỏ của hai quá trình lớn này. Với người mẹ, quá trình bán hàng tạp hóa như sau. Bắt đầu là việc nhập hàng, sau đó trữ hàng, lưu kho. Tiếp đó là việc xếp hàng, xếp nước, xếp các đồ ăn, thức uống lên xe để đi bán. Sau đó là đánh xe đến cổng trường. Cuối cùng đó là bán hàng. Với người con trai, chúng ta quan tâm đến các quá trình liên quan đến việc dùng axit thôi. Đó là việc nhập hàng, nhập hóa chất axit, sau đó cất trữ, rồi lên lấy axit ra mỗi khi sử dụng. Dùng axit để rửa ắc quy là sửa ắc quy xong. Các bên quan tâm ở 4.2 đối với tổ chức này nổi bật nhất là nhà cung cấp hàng hay là các nhà phân phối nước của mẹ. Thứ hai đó là khách hàng của mẹ, đó là các học sinh của các trường tiểu học này. Thêm nữa đó là nhà cung cấp linh kiện hóa chất cho người con trai, và thêm là khách hàng của người con trai. Ngoài ra có chính quyền địa phương, trường học, hội phụ huynh cũng là các bên quan tâm đối với tổ chức này. Sau khi xác định được bối cảnh tổ chức này, các quá trình chính này, các bên quan tâm, thì chúng ta sẽ dễ dàng đánh giá và phân tích được vấn đề. Nào, đầu tiên chúng ta bắt đầu tìm vi phạm của tổ chức nhé. Vụ việc của chúng ta xảy ra ở đây, quá trình bán hàng này. Tổ chức bán nước ABC đã nảy sinh một vấn đề, đó là một sản phẩm không phù hợp được giao đến khách hàng. Cụ thể là mong đợi của khách hàng, cô bé 11 tuổi, là một chai nước uống, nhưng tổ chức hay là cô bán hàng này lại giao cho một chai axit loãng, không đúng với mong đợi, và như vậy đó là một sản phẩm không phù hợp. Chia sẻ thêm, ở công ty mình thì nếu mà lỗi nọt đến tay khách hàng như thế này ấy, thì mình gọi là escape. Rất nghiêm trọng các bạn ạ. Mình sẽ làm video về escape ở những video sau cho các bạn. Với tình huống này, tổ chức đã vi phạm điều khoản 8.7 về việc kiểm soát đầu ra không phù hợp. Theo ISO 8.7.1 yêu cầu tổ chức phải đảm bảo rằng kết
quả của đầu ra không phù hợp phải được nhận biết và kiểm soát để ngăn ngừa việc sử dụng và chuyển giao không mong muốn. Ngoài ra, tổ chức này cũng vi phạm về 8.5.4 bảo toàn. Tổ chức phải đảm bảo các kết quả đầu ra trong suốt quá trình sản xuất và cung cấp dịch vụ. Phần chú thích có nói bảo toàn đây bao gồm nhận biết, xếp dỡ, bao gói, lưu trữ và chuyển giao. Chúng ta có thể thấy ở đây người mẹ đã lấy nhầm chai nước, chai axit trong phần lưu trữ kho ở đây. Thêm vào đó, tổ chức cũng có thể vi phạm 8.5.2 phần nhận biết truy xuất nguồn gốc, 8.5.1 ý G ngăn ngừa lỗi của con người. Nhưng như ban đầu mình đã nói, mình sẽ tập trung vào những hạng mục chính, trọng tâm nhất của vấn đề để các bạn có cái nhìn rõ nét nhất. Chốt lại mục vi phạm này thì khi mình phát hành thẻ yêu cầu hành động khắc phục CEA cho sự việc này thì mình sẽ lựa chọn là 8.7 và 8.5.4 chính là vi phạm chính của tổ chức này. Phần tiếp theo chúng ta đi tìm nguyên nhân gốc rễ. Có rất nhiều phương pháp đi tìm nguyên nhân gốc rễ của vấn đề như là biểu đồ xương cá, Fishbone, PMMEA, Firewire, biểu đồ Pareto, biểu đồ Scatter. Trong video này mình sẽ lựa chọn phương pháp mà thông dụng nhất, ai cũng có thể làm được, đó là Firewire, 5 lần hỏi tại sao. Phương pháp này sử dụng câu hỏi tại sao liên tục cho một vấn đề nào đó. Tại sao, tại sao, tại sao. Các bạn có thể hỏi nhiều hoặc ít hơn 5 lần. Nhưng thông thường 5 lần thì vấn đề sẽ được sáng tỏ và tìm ra được nguyên nhân gốc rễ. Thế nên người ta gọi phương pháp này phương pháp Firewire. Nào, hãy áp dụng vào tình huống của chúng ta. Cùng đặt câu hỏi nhé. Tại sao khách hàng hay là cháu bé này lại uống nhầm axit? Vì chủ quản của quá trình bán hàng, process owner, chị bán hàng này đưa cho cháu bé chai axit. Tại sao chị lại đưa cho cháu bé chai axit? Vì chai axit ở trong xe hàng của chị. Tại sao chai axit lại trong xe hàng của chị? Vì chính tay chị bỏ chai axit này vào xe hàng lúc ở nhà nhưng mà không biết. Tại sao chị bỏ chai axit vào xe hàng lúc ở nhà mà lại không biết? Vì chai axit loãng trông giống chai La Vie quá. Tại sao chai axit loãng lại giống chai La Vie? Vì con trai chị đóng axit loãng vào vỏ chai La Vie, mà axit loãng đóng vào vỏ chai La Vie thì không khác gì chai La Vie thông thường. Vâng, và chúng ta đã tìm được nguyên nhân gốc rễ rồi đó. Đó là chính là việc con trai chị tận dụng vỏ chai La Vie có sẵn ở trong nhà để đóng axit loãng vào để tích trữ trong nhà. Việc xác định được nguyên nhân gốc rễ rất là quan trọng. Nó sẽ giúp chúng ta giải quyết được vấn đề mà không tái diễn lần sau. Và nó cũng sẽ giúp chúng ta thực hiện bước tiếp theo, đưa ra đối sách. Vâng, ở phần cuối này chúng ta sẽ cùng tìm đối sách Correction và Corrective Action cho tổ chức bán nước AVC này. Hành động khắc phục Correction. Các bạn có thể thấy ISO chỉ dẫn tổ chức phải khắc phục hậu quả của sản phẩm không phù hợp của tổ chức gây ra. Ở đây cô bán nước phải đền bù cho gia đình cháu bé uống nhầm axit này kia là điều đương nhiên rồi, đó là tiền viện phí, công chăm sóc, tổn hại sức khỏe. Tiếp đó phải truy xuất kiểm tra tất cả các chai nước khác trong xe hàng có còn lẫn là chai axit trong đó nữa không. Nếu có thì phải phân tách và bỏ ra ngay. Điều thứ ba, ISO hướng dẫn tổ chức phải thông báo đến khách hàng. Với trường hợp này, cô bán nước phải thông báo tới các phụ huynh khác để kiểm tra xem con em họ đã từng mua nước của nhà cô bán hay không. Nếu mua mà chưa uống hay cất ở đâu đó thì phải bỏ ngay, ngăn chặn kịp thời. Tốt nhất là cô bán nước này nên thông báo đến các bên liên quan, đó là nhà trường, hội phụ huynh. Sau đó họ sẽ thông báo đến từng phụ huynh. Sau khi đưa ra hành động khắc phục Correction, tổ chức phải đưa ra hành động sửa chữa Corrective Action. Phần này chúng ta sẽ dựa vào nguyên nhân gốc rễ đã được xác định ở phần trên để giải quyết vấn đề. Nguyên nhân gốc rễ nhắc lại cho mọi người đó là việc con trai của cô bán nước đóng axit loãng vào vỏ chai La Vie. Vậy việc loại bỏ nguyên nhân gốc rễ này sẽ bằng những cách như sau. Đơn giản nhất là không đóng vào chai La Vie nữa, nhưng cũng đừng đóng vào chai Aquavina. Như thế thì lần sau không nhầm chai La Vie thì lại nhầm chai Aqua đấy.
Tốt nhất là đừng đóng vào những cái vỏ chai nước mà cô đang bán hàng cho học sinh. Ông con trai này có thể chọn các vỏ chai bia, rượu, chai thủy tinh gì đó, tránh những cái mặt hàng kia ra thì là được. Phương án thứ hai, nếu không muốn mất chi phí mua những cái chai vỏ bia, rượu kia thêm, mà ông vẫn muốn tận dụng các chai La Vi, chai nước ngọt có sẵn ở nhà, thì ông con trai này phải nhận diện identification rõ ràng theo mục 8.5.2 của ISO ấy. Ông đóng vào chai La Vi hay chai nước ngọt nào đấy thì ông phải xé cái mác ly lông đấy đi. Như thế thì chúng ta sẽ biết được chai nào là chai nước, chai nào không phải là chai nước ngay. Để tuyệt vời hơn ấy, thì ông hãy lấy giấy, bút và một cuộn băng keo ra, cuốn xung quanh chai và ghi rõ chữ axit to đùng ra, và thêm dòng chữ nữa: đừng uống axit đấy. Như thế thì bố thằng nào nhầm được. Ngoài ra chúng ta cũng có thể thấy điểm yếu của hệ thống này, đó là khu vực bảo quản kho hàng của người mẹ có khả năng là gần và dễ lẫn với những cái chỗ để hàng hóa, để axit của con trai. Cho nên một phương án corrective action nữa, đó là phân tách rõ ràng khu vực chứa hàng, để hàng của hai mẹ con ra. Người mẹ thì để hàng trong tủ lạnh hay là buồng thôi, còn người con trai thì để axit dưới kho, nước sông không phải nước giếng. Trong thuật ngữ chuyên ngành thì người ta gọi đây là layout khu vực rõ ràng. Với trường hợp này là Plus nghĩ là sẽ cần phải thêm một bước kiểm tra cuối cùng cho hàng hay là nước uống trước khi lên xe đẩy. Người mẹ phải kiểm tra xem là nước hay axit không nhờ việc quan sát tem nhãn, màu sắc nước. Nếu ok thì mới cho nước lên xe hàng để đi bán. Và đó chính là bước Final Inspection mà một tổ chức, công ty nào phải thực hiện trước khi giao đến khách hàng. Và bây giờ mình sẽ tổng hợp lại cả buổi cà khịa ngày hôm nay. Qua góc nhìn ISO, tổ chức bán nước ABC đã vi phạm 8.7, 8.5.4 của ISO 9001. Nguyên nhân gốc rễ là do ông con trai lại dùng vỏ chai La Vi đóng axit lỏng vào để tích trữ dùng dần. Hành động khắc phục correction ở đây đó là khắc phục đền bù cho nạn nhân, rà soát còn sót chai nào như thế hay không để loại bỏ ngay. Hành động sửa chữa corrective action là ông con trai đừng đóng vào các chai nước giống như chai nước mẹ bán nữa. Nếu đóng thì xé cái mác ra, nhận diện một cách rõ ràng. Đóng xong thì nhớ bỏ đúng một nơi duy nhất ở trong kho hàng của mình thôi, tránh để bà mẹ lấy nhầm. Còn bà mẹ bán hàng thì nhớ kiểm tra kỹ hàng trước khi xếp hàng lên xe. Nếu thực hiện những điều như thế thì chắc chắn sự không phù hợp non-conformance này sẽ không bao giờ làm lại. Hy vọng các thông tin cách cà khịa vừa rồi hữu ích cho bạn. Mong rằng cà khịa ISO sẽ giúp bạn hiểu hơn về các điều khoản và cách áp dụng linh hoạt chúng vào trong công việc và cuộc sống của mình. Hẹn gặp lại các bạn ở màn cà khịa sau nhé. Bye bye. Savannah